cộng thêm vào cái gì vậy? Sẽ tôi một tướng không có mình sẽ áp cấp vô thì thôi đúng không? Nào đánh nhau với viên đu đần nào, thả chiêu thả chiêu, ôi điểu chết rồi, ôi con lao đeo đần. Tìm được rất là dài dạng và cái từ điển này thua rồi, tự nhiên là thua rồi. Nhất tề này tháng tuyên bố tháng tự tin thế mà vừa biết là chắc chắn là thua, tự tin lên là sẽ thắng đúng không? Có niềm tin chiến thắng là mình sẽ thắng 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 thật này, thắng thật đấy, thắng giả đấy, sẽ là thắng thật rồi. Tháo hoặc là ít ra là không thua, bạn này sẽ bị trừ nhiều điểm hơn. Ơi bằng nhau bởi vì con nhìn đu nó là ba. Biết sự lợi hại của tôi chưa ông ơi? Đồ thủ này trong không có chữ choi đâu, đừng có lấy. Đây cái đồ mana này này. Đồ mana. Không có thua sơ phán đách sợ à, lít vừa vào công ty được một quả được hay lắm này, lít được hồi máu thằng nào hồi máu thằng nào máu trách nhiệm hồi máu này mày để chết con Lauriel đam to của tao rồi, trời ơi là trời voi đánh nó đéo mất máu rồi. Nhưng mà con theo mắt đằng sau bị mất máu, thế là điện tim mình sống. Anh chết con voi đi, nhanh nhanh lên. Ôi số mấy cái thằng đam bé tẹo này lại bị trừ điểm rồi, trừ mất 6 điểm rồi. Đội mình trừ 6, đội bạn trừ mình đấy. Ôi dồi ôi, được của nó nhỉ. Được của nó. Có đồ chơi rồi đấy. Có đồ chơi rồi đấy. Có đồ chơi rồi đấy. Nhém quá. Đúng rồi. Thằng này phải lo đúng không? Phải lo gặp phun cát thì ngang gặp bố luôn rồi. Em con gặp bố luôn rồi. Phải má, đúng rồi, hay lắm, siêu phi đà. Nhưng mà phun cát không có 100% máu. Mình thắng được. Châu quá. Cố lên, giết một con đi, giết một con đi. Đúng rồi, giết nó còn phải lo. Giết nó còn phải lo. Ôi trời ơi, không giết được con phải lo.
10 điểm. Không biết trụ được đến bao giờ. Sang bên 9. Bên 9. Đó là thôn đi mà. Sang bên 9. Lại còn đi lắc, lắc hơn cái bao đầu. Bao đầu thực sự. Tướng thì không có làm gì được đâu. Thế mình nó yếu. Đang nó chả có. Vô còn đi được kìa. Thua rồi. Tướng nhiều nhưng mà hẹ nó chán. Đi rồi. Hoàng kỹ sư đã cho em ra đảo. Xin chúc mừng anh Hoàng kỹ sư. Cái sư để cho em ra đảo. Thằng cháy. Con giòn.